Pokemon huyền thoại là những sinh vật mang trong mình sức mạnh to lớn, khó nào sánh bằng. Chúng có thể kiến tạo nên lục địa, biển cả, mang đến sự sống hoặc sự hủy diệt mỗi khi xuất hiện. Tưởng chừng đó chỉ là những truyền thuyết đồn đại, nhưng thực tế có những huyền thoại vẫn còn sống gần gũi với con người. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon. Và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video về thế lực tự nhiên. Những vị thần vừa mang đến tai họa, vừa mang đến sự thịnh vượng cho con người. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho những bạn nào chưa đăng ký kênh. Hãy nhớ ta đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không mất thời gian nữa, chúng ta cùng xem video thôi nào. Thế lực tự nhiên ban đầu được biết đến chỉ với 3 thành viên là Tornadus, Thundurus và Landorus. Sau này trong Pokemon Legends Arceus, chúng ta biết thêm rằng vẫn còn một thành viên thứ tư nữa, đó là Enamorus. Tornadus bị con người sợ hãi cũng như căm ghét bởi sự tàn phá mà những cơn gió dữ dội nó gây ra mỗi khi giận dữ. Bất cứ khu vực nào mà Thundurus đi ngang đều để lại những dấu vết là những tàn tích bị thiêu rụi. Cả hai loài này thường xuyên xung đột với nhau và đã không ít lần va chạm từ thuở khai thiên lập địa. Landorus sở hữu khả năng giúp mùa màng phát triển và chỉ có mỗi mình nó là đủ sức ngăn chặn và xoa dịu Tornadus và Thundurus mỗi khi hai đứa này giao chiến hoặc gây tai họa. Cuối cùng là Enamorus được biết đến là sứ giả của mùa xuân hay thần mùa xuân. Ý tưởng thiết kế của 4 Pokemon này lần lượt dựa trên những vị thần trong thần thoại Nhật Bản. Tornadus dựa trên Fujin, vị thần gió. Thundurus dựa trên Raijin, vị thần sấm sét. Đây cũng là hai vị thần nổi tiếng trong văn hóa đại chúng. Landorus dựa trên vị thần của đất đai Inari, còn Enamorus là Ugajin, vị thần của sự sinh sản và nông nghiệp. Thêm việc cả 4 đều mang hệ bay nên chúng còn là hiện thân cho những cơn gió ở 4 phương. Tornadus là ngọn gió phương Bắc mang theo mùa đông. Thundurus là ngọn gió phương Nam mang theo những cơn bão mùa hè. Landorus là ngọn gió phương Đông gắn liền với mùa màng. Ngọn gió phương Tây là Enamorus liên quan tới hoa, mùa xuân và sự sinh sản. Dù cho mang sức mạnh và ý nghĩa tạo hình như vậy, thế lực tự nhiên không phải luôn luôn mang hình dạng là những vị thần như chúng ta đã biết ngày nay. Ngoài danh xưng thế lực tự nhiên, người dân Hisui cổ còn gọi bộ tứ này là Hisui no Keshintachi, nghĩa là những hóa thân của Hisui. Trong đó, từ Keshin mang hàm ý về sự biến hóa, hiện thân của một vị thần hoặc một vị Phật khi mang một thân xác khác để giáo hóa chúng sinh. Thế nhưng không giống như những Keshin chân chính, tồn tại vượt khỏi sự ràng buộc với cõi phàm trần. Bộ tứ thế lực tự nhiên cho thấy chúng phô bày những cảm xúc bất ổn và cái tôi của con người. Đây là số ít nhóm huyền thoại có giới tính rõ ràng mà lại còn dương thịnh âm suy, một cách ẩn dụ cho việc người nữ luôn bị nép vế so với người nam trong nhiều lĩnh vực, hoặc yếu tố trọng nam khinh nữ thường được thấy ở các quốc gia phương Đông. Bên cạnh hình dạng mang nét con người được gọi là hình thái hiện thân, bộ tứ này còn có hình dạng trong giống động vật được gọi là hình thái linh thú. Chúng được dựa trên tứ linh theo tín ngưỡng Trung Hoa: Thanh Long ở phương Đông, Chu Tước ở phương Nam, Bạch Hổ ở phương Tây và Huyền Vũ ở phương Bắc. Có một điều thú vị là khi tứ linh có sự cân bằng với nhau, cũng gián tiếp mang tới sự hài hòa của âm và dương, hai khái niệm mà Reshiram và Zekrom đại diện. Vậy đâu mới là hình dạng thật của chúng? Để biết câu trả lời, chúng ta cần đi sang vùng Alola gặp lại giáo sư Burnett. Sao mình nói là gặp lại? Vì cô ấy đã từng xuất hiện ở thế hệ 5. Cho bạn nào chưa biết thì vị giáo sư này là một nhà chuyên nghiên cứu về các Pokemon ở những chiều không gian khác. Burnett còn là đồng nghiệp của giáo sư Fennel ở Unova, người cũng nghiên cứu về giấc mơ của Pokemon. Cô ấy giới thiệu cho chúng ta về một nơi được gọi là In the Dream Zone, khoảng không giữa giấc mơ và thực tại. Và câu trả lời cần tìm nằm tại chính chiều không gian giữa thực và mơ này. Với sự hỗ trợ của Burnett, chúng ta khám phá ra việc thế lực tự nhiên đã bắt đầu nán lại trong In the Dream Zone từ rất lâu. Cô ấy giải thích thêm do sự tồn tại kéo dài tại đây đã khiến chúng dần thích nghi với môi trường này trong hình thái linh thú, một hình dạng nhìn rất Pokemon. Không chỉ vậy, trong Pokemon Black 2 và White 2, thế lực tự nhiên được mô tả trong truyền thuyết cũng là mang hình dạng này, cho thấy rằng chúng đã luôn xuất hiện trong hình thái linh thú chứ vẫn chưa có hình thái hiện thân. Thế rồi hình thái hiện thân có từ khi nào? Trong series Pokemon Generations, Landorus được tìm thấy sâu ở bên trong tàn tích thành trì cổ đại, cũng khá là có lý.
Khi chúng ta kết hợp sự kiện này với mô tả trong Pokédex, theo bản Black, những vùng đất mà Landorus ghé qua đều mang lại mùa màng bội thu, đến mức nó được tôn vinh là người bảo hộ của cánh đồng. Mà đợi xíu, chẳng phải nguyên khu vực đó là một sa mạc khô cằn sao? Mọi người bình tĩnh, vì thiệt ra thì nó không hẳn là như vậy đâu. Đường số 18, con đường tươi tốt và màu mỡ, là một trong 4 tuyến đường được đánh số là đường cụt. Ấy thế mà theo mô tả của con đường này, có một số giả thuyết cho rằng trước đây con đường số 18 đã từng liền mạch với khu nghỉ dưỡng sa mạc, nơi dẫn tới tàn tích thành trì cổ đại. Rốt cuộc rồi, chuyện gì đã xảy ra mà khiến cho có sự thay đổi địa hình như hiện nay? Bên cạnh câu chuyện nổi tiếng về hai người anh em tranh giành giữa sự thật và chân lý đâu mới là đúng, dẫn đến việc con rồng vô danh bị chia làm 3 phần, thì vẫn còn một sự kiện nữa, Unova. Đó là từng có một cuộc nội chiến xảy ra. Cũng có lẽ do cuộc nội chiến này quá khủng khiếp đã khiến cho Landorus cùng với các thành viên phải tháo chạy khỏi Unova. Chẳng ai thật sự biết rõ bộ tứ này đã trốn chạy tới vùng đất nào, nhưng hiện tại chúng ta đều biết chúng đã đến định cư ở Hisui bằng cách vượt biển. Minh chứng cho suy luận này chính là mô tả Pokédex của Tornadus trong Pokemon Legends Arceus. Ngoài việc đề cập Tornadus rõ ràng đến từ vùng đất khác, thì còn nhắc đến hình thái linh thú mới là hình thái được nó sử dụng khi đến Hisui rất lâu về trước. Đã nói về thế lực tự nhiên là không thể không nhắc tới vật phẩm gắn liền với chúng từ quá khứ, gương hiện hình. Trước khi Pokemon Legends Arceus ra mắt, ai trong chúng ta cũng nghĩ chiếc gương này là một vật phẩm hoàn chỉnh. Nhưng giờ chúng ta đã thấy phiên bản mà chúng ta nhận được ở Unova đã bị cưa mất cái tay cầm. Để ý kỹ hơn nữa sẽ thấy màu của chiếc gương tương ứng với màu của các thành viên. Với màu xanh lá cây là Tornadus, xanh dương là Thundurus và màu cam là Landorus. Tất nhiên phần tay cầm bị thiếu sẽ là màu hồng của Enamorus. Vấn đề đặt ra là phần tay cầm này không được tìm thấy ở bất kỳ bản game nào lấy cột mốc thời gian hiện tại. Theo mọi người thì nó bị rớt mất ở đâu? Trước tiên cần nói về ý tưởng tạo nên chiếc gương, chúng ta sẽ phải tìm hiểu ít nhiều về thần thoại phương Đông, cụ thể là Trung Hoa. Trong dân gian lưu truyền, một quan niệm khá phổ biến, khi động vật hay thực vật tu luyện trong hàng ngàn năm, chúng sẽ trở thành những thực thể có sức mạnh đặc biệt, gọi đơn giản là yêu quái. Dù mang sức mạnh đặc biệt cỡ nào thì danh tính của chúng vẫn có thể bị nhìn ra, nhưng mà phải thông qua một vật có khả năng phản chiếu, không gì khác hơn là một cái gương. Giờ hãy gắn truyền thuyết này vào câu chuyện của chúng ta thì mọi thứ sẽ dần sáng tỏ hơn. Ngay trong mô tả của gương hiện hình đã nói rõ, nó làm hé lộ sự thật bằng việc chuyển đổi Pokemon trở về hình dạng ban đầu của chúng. Điều này càng khẳng định cho mô tả về Tornadus là đúng. Hình thái linh thú mới chính là hình dạng thật của thế lực tự nhiên. Dẫu vậy, kể cả có dùng truyền thuyết để giải thích thì vẫn có một câu hỏi mà chúng ta chưa có lời giải. Gương hiện hình vốn dĩ có cái tay cầm ở Hisui, nhưng tại sao tới hiện tại, cụ thể là ở Unova, cái tay cầm ấy lại không còn? Hay có khi nào gương hiện hình vốn dĩ là vật phẩm được tạo ra tại Hisui? Alolan Ninetales. Sau chuỗi lại những dữ kiện mà chúng ta có, Unova đã có một cuộc nội chiến lớn dẫn đến sự kiện thế lực tự nhiên di cư đến Hisui tránh nạn. Hisui là một vùng đất giá lạnh và cằn cỗi. Thời điểm này chỉ có tộc người Celestica sinh sống tại đây, chứ chưa có hai tộc Kim Cương và Ngọc Trai. Những cơn gió của Tornadus và sấm sét của Thundurus chỉ mang đến tai họa là chính, nhưng cũng nhờ sự xung đột đó đã cung cấp dưỡng chất cho đất. Landorus vẫn làm công việc khôi phục lại cân bằng, và Enamorus làm biến đi mùa đông giá lạnh mang đến mùa xuân. Đây chẳng qua chỉ là những hành động theo bản năng của chúng, nhưng đối với người dân Hisui thì chẳng khác nào là một điềm lành. Để tỏ lòng biết ơn, họ đã rèn nên gương hiện hình. Cũng tương tự như câu chuyện về những chiếc gương trong thần đạo hay đạo giáo, chiếc gương là cây cầu kết nối thế giới tâm linh và nhân gian. Nên cũng không lạ gì khi Pokédex của bản Legends Arceus là bản duy nhất có đề cập đến hình thái linh thú của thế lực tự nhiên. Người Hisui cổ nhờ vào chiếc gương thay vì nhìn thế lực tự nhiên ở hình thái linh thú, chiếc gương đã phản chiếu bản chất thần thánh thật sự của nhóm Landorus trong hình thái hiện thân. Ok, vậy làm thế nào chiếc gương lại lạc trôi về Unova? Và tại sao Enamorus lại biến mất khỏi những câu chuyện của thế lực tự nhiên? Lời giải duy nhất để trả lời cho câu hỏi này chính là người chơi chúng ta khi ở Hisui. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ bắt bộ tứ này, vì không còn cửa để quay về thế giới hiện đại nữa, nên chúng ta sẽ chăm sóc chúng đến khi nào lên bàn thờ ngắm Starly khỏa thân. Enamorus sau đó thế nào cũng trở về bầu bạn với cô Gita, người phụ nữ mà mình cam đoan là số tuổi sẽ không dưới 4 con số. Hơn nữa, chính cô Gita là người đã trao chiếc gương hiện hình cho người chơi. Thế cho nên, có thể cũng chính bà ấy là người đã bẻ phần tay cầm. 3 thành viên còn lại cuốn gói về cố hương Unova. Tại một con làng nằm gần đường số 14, chúng ta có thể khám phá đền Phì Nhiêu, được những người đến định cư lập nên để tôn thờ Landorus vì đã khống chế Tornadus và Thundurus. Lý do mình gọi họ là những người đến định cư cũng vì sự tương đồng của họ với văn hóa Hisui. Có khả năng họ là những tín đồ đã vượt biển theo bộ ba thế lực tự nhiên đến Unova, và họ có mang theo gương hiện hình.
Tại khu vực này, chúng ta sẽ bắt gặp Bronzor và Chimecho. Với Bronzor được tôn thờ vì mang đến mưa và mùa màng bội thu, trong khi Chimecho mang tạo hình là chiếc chuông gió có khả năng xua đuổi ác linh, những biểu tượng chứng minh rõ ràng cho gốc gác đậm chất hy suy của cư dân sinh sống tại đây. Chưa hết, chúng ta sẽ còn tìm thấy nhà Ninetales ở xung quanh đền Phì Nhiêu, những Pokemon có sự đồng điệu cực mạnh với Landorus về ý tưởng tạo hình. Như mình đã đề cập ở đầu video, Landorus được dựa trên Inari Okami, vị thần của mùa màng và thu hoạch. Ông thường sử dụng Kitsune, tinh linh cáo như những người truyền đạt thông tin của ông đến phàm nhân. Khi nhìn vào thế lực tự nhiên đặc biệt ở hình thái hiện thân, chúng ta thấy rõ ràng phần thân dưới của chúng là mây. Khu vực liên quan tới chúng mà còn có mây thì chắc chỉ có mỗi chiều không gian Interdream Zone, nơi chúng ta cũng sẽ tìm thấy những đám mây tương tự lơ lửng trong không khí. Tới giáo sư Burnett còn nghi ngờ rằng chúng có thể đã được sinh ra tại đây, do đó nguồn gốc của thế lực tự nhiên có thể liên hệ đến giấc mơ. Và vùng đất liên quan đến giấc mơ không đâu khác hơn ngoài Unova. Nằm ngay tại trung tâm Unova có một khu vực đặc biệt được gọi là Entralink, nơi kết nối thực tại và giấc mơ lại với nhau. Ở ngay giữa Entralink mọc lên một cái cây có hình thù kỳ lạ, với phần thân xoắn vào nhau, nó sẽ lớn dần mỗi khi đáp lại những điều ước của con người. Từ nơi này, chúng ta có thể bắt những Pokemon được chọn ở Dream World, hay đi sang thế giới của người chơi khác trong một nhân dạng mới, như thể đang đi vào giấc mơ của họ. Có vẻ như thế giới thực và thế giới giấc mơ có một sự liên kết chặt chẽ với nhau tại Entralink. Hơn nữa, vẫn có những cư dân sinh sống tại đây, trên đống phế tích của một nền văn minh cổ đại. Liệu nơi này có liên quan gì đến truyền thuyết về con rồng vô danh tách ra thành Reshiram, Zekrom và Kyurem không? Một điều chắc chắn rằng trong quá trình đó phải có sự rò rỉ năng lượng rất lớn, gần như là một cơn bão. Hiển nhiên đã có một nhóm người sở hữu sức mạnh tâm linh cố gắng kiểm soát sự hỗn loạn đang lan rộng này để bảo vệ người dân. Những cư dân sống tại Entralink có khi là hậu duệ của nhóm người đó. Họ sử dụng sức mạnh hay khí của mình, một nguồn năng lượng sống, để khống chế nguồn năng lượng khổng lồ, nhưng cũng vô tình gián tiếp giúp cho thế lực tự nhiên được sinh ra. Như những tứ linh thật thụ, bộ tứ thế lực tự nhiên là những người bảo hộ cho thế giới, dù mang những nét cảm xúc rất con người. Và đó là những thông tin về thế lực tự nhiên mà mình muốn gửi đến mọi người, hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về những vị thần này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye!